change de fuseau d'horaire et qu'on va à l'étranger. Je traduis au maître. Chu kỳ sinh học thì có giờ cho mỗi cái cơ quan, nhưng mà nếu mà mình đi qua xứ khác rồi thì làm sao? Ở đâu theo giờ đó. Donc en fait, on doit s'adapter au fuseau horaire ou à l'heure où on se trouve. Donc on doit suivre en fait la marche du soleil de l'endroit ou du lieu où on va. Je traduis au maître d'abord. Khi nào mình sẽ thấy đói? Et je traduis en français là, quand aura-t-on faim? Après 3 jours, quand même, préciser. Non. Quand aura-t-on faim? Thì hôm trước là mình đã học cái nguyên tắc căn bản của vũ trụ là gì? Nước chảy về chỗ trũng, phải không? Tức là từ cái cao đi là cái thấp, từ cái nhiều đi là cái ít. Thành ra đúng nguyên tắc, chỉ khi nào cái nồng độ chất dinh dưỡng nói chung và cái hàm lượng của chất đường hay là chất carbohydrate nói riêng mà nó thấp ở trong máu thì ngay lúc đó mình sẽ cảm giác đói và mình sẽ ăn được để từ đây nó mới chạy qua. Còn nếu như khi mà mình đã cái nồng độ cái này nó đã đủ rồi, cho dù nó ngon cách nào, nó thơm cách nào, nó cám dỗ cách nào, mình cũng chỉ thử được một tí xíu thì mình không thể ăn được nhiều. Đó. Thành đó là cái nguyên tắc căn bản của cái đói thực tế, nhu cầu tối thiểu của cơ thể. Thưa thầy, câu này nó có nghĩa là tại sao nhịn 3 ngày không thấy đói? Tại sao nhịn 3 ngày không thấy đói? Alors, selon la loi du plein vers le vide, normalement, c'est dans le sang, si on a un manque de glucose, on a faim. Et si dans notre corps il n'y a pas assez, donc il n'y aura pas assez de glucose, et ce qui déclenche la sensation de faim. Từ cái nguyên tắc đó mình mới hiểu được rằng tại sao 3 ngày, 7 ngày mình nhịn mình không thấy đói. Bởi vì cái calorie mình dự trữ nó đã quá thừa rồi. Thành ra giờ nó thải ra, nó quá thừa rồi, nó thải ra. Donc le maître a dit que ce qui prouve, parce qu'on a dit que quand on a du glucose dans notre corps et qu'il va par le plein et le vide, il va dans le sang, on a faim. Si on n'a pas faim, ce qui prouve que notre stock de calories, de glucose est encore débordant. Il y a encore trop plein de stock de glucose dans notre corps, de calories dans notre corps. Và cái thứ hai nữa mình cũng đã học và mình nhấn mạnh rất là nhiều mấy hôm nay, tức là cái tri giác, cái nhận thức sai lầm của mình thông thường là cái đồ hình bên tay trái, nhưng mà thực chất trong con người của mình và trong vũ trụ nó là cái đồ hình bên tay phải, thấy không? Thành ra cũng tương tự như vậy, lâu nay mình xem nặng cái vấn đề đoạn thực và mình không sử dụng và phát huy được cái xúc thực, tư niệm thực và thức thực. Trong khi cái này nó chỉ mang một cái vai trò rất nhỏ bé mà thôi. Thành ra bây giờ mình đã hiểu được rồi, mình đã ứng dụng được rồi, thành ra cái phần nuôi dưỡng này nó không còn quan trọng nữa, mà mình bắt đầu đi lên những cái tầng này. Đó. Ce qui revient, comme le maître a expliqué depuis le début de la session, nous sommes dans la phase de comprendre la vie comme le schéma de gauche, c'est-à-dire que le solide est essentiel et important. Et ce qu'il faut comprendre, c'est que le solide dans le schéma de droite, c'est le solide est le moins important et les autres énergies sont très puissantes. Donc, jusqu'à maintenant,
on a utilisé le chemin de gauche. Et dans cette session, on a commencé à apprendre à quitter ce besoin d'alimentation solide. Et donc, on commence à développer les 3 autres corps, façon d'avoir de l'énergie. Thì tại vì mấy hôm nay mình thực tập chưa được 10% nha. Thì còn nếu mình thực tập theo đúng cái phương pháp và mình thực tập đều đặn thì với cái trình độ này tức là mình có thể kéo dài được tối thiểu 3 tuần. Tối thiểu 3 tuần. C'est-à-dire que le maître a dit que nous avons bien travaillé, c'est notre niveau, c'est 10%. Mais si on continue et de façon vraiment continue, on aura la capacité de rester sans aliments solides pendant 3 semaines. Và quý vị biết rằng cách đây 5 năm những cái khóa đầu tiên ở Trung tâm Paris là chỉ có nước lọc không thôi, không có một cái gì cả mà vẫn đi qua một tuần lễ bình thường nha. Thành ra bây giờ mình thì có quá nhiều cái chất dinh dưỡng rồi. Thành ra nếu tại vì mình bị dính mát, chứ còn nếu mình thực tập đúng thì mình đi qua 3 tuần một cách đó là khỏe. Tóm là bằng chứng là bắt đầu từ ngày thứ 3 trở đi. Nếu như mình không đi xuống nhà bếp, nếu mình không nghĩ thức ăn, mình hoàn toàn không thấy đói, không thấy mệt gì cả. Donc il y a 3 ans, 5 ans, il y a 5 ans, les sessions comme ça, on n'a pas de nourriture compliquée, on n'a que de l'eau. Et ça s'est très bien passé. Pendant 5 jours, et ça s'est très bien passé. Donc, une semaine, de l'eau, on boit de l'eau pendant une semaine, c'est tout. Et ça s'est passé très bien, mais c'est que le maître a constaté que nous sommes trop attachés à notre aliment habituel. Donc, il a introduit de plus en plus de choses pour nous, voilà, pour nous amadouer. Mais nous sommes capables de rester, si on le comprend bien, et on s'adapte et on continue à entraîner, on est capable de rester 3 semaines sans manger d'aliments. Mais avec ce régime, pas sans manger ce régime. Il a dit qu'il y a 5 ans, les gens ne boivent que de l'eau. Oui, c'est le témoignage. C'est le témoignage. Pendant une semaine, ils ne boivent que de l'eau. Mettre dans 3 semaines, là, on peut tenir le coup 3 semaines. C'est pas 3 semaines avec de l'eau seulement. Si, c'est possible aussi. C'est fait. C'est possible. Elle est témoin. Elle est témoin. Une semaine. Mais je comprends. Non, c'est une semaine. Écoutez-la. Oui. Thế này là làm uống nước 3 tuần hay là 1 tuần là nông? Non, c'est pas comme ça qu'il a voulu dire. Le maître a voulu dire que actuellement, avec notre pratique actuellement, ne représente que 10% du travail qu'on devrait faire, seulement 10%. Hein? Donc si nous continuons de la même manière qu'actuellement, ça veut dire à consommer les aliments liquides qu'on nous prépare, on peut poursuivre sans difficulté pendant 3 semaines. Hein? Il n'a pas dit que si on prend de l'eau, ça pourrait poursuivre 3 semaines, puisque l'expérience, ça n'a, on peut lui demander si c'est ça, mais il a effectivement, il a expliqué que pendant les premières sessions, les pratiquants n'ont eu que de l'eau pendant une semaine et ils se comportent de façon merveilleusement bien. Donc, thưa thầy, có người hỏi là thầy nói là mình có thể kéo dài 3 tuần, nghĩa là kéo dài chỉ có uống nước không, giống như mấy cái khóa tu trước, hay là kéo dài 3 tuần với cái điều kiện hiện nay ạ? Với trình độ này với quý vị á, thì kéo dài trong tình trạng hiện nay, còn đối với những người thực tập tốt hơn thì có thể chỉ 3 tuần với nước không là thôi. Avec notre niveau avec le niveau des méditants ici présents dans la salle et avec les aliments qu'on nous fournit,
on peut durer 3 semaines. Mais si nous pratiquons mieux, on peut durer 3 semaines avec de l'eau fraîche. Donc, pour résumer, donc on peut vivre d'amour et d'eau fraîche pendant longtemps. Excusez-moi, j'ai une question française là. Après, On a trois. Écrivez-la et puis... Ah d'accord. Il y a une question. Qui a mis au point ce protocole, cette technique d'élimination, cette technique de purification? Est-ce thầy Tâm Thành? Qui l'a découvert? Hỏi thầy là ai đã sáng lập ra cái cách thức để mà cái cách này để mà làm thanh lọc? Và phải là thầy Tâm Thành không? Và cái cách này ai đã khám phá ra? Thì cái này là cái phối hợp của rất là nhiều cái, tức là từ cái nguyên tắc thanh lọc thấp của mình là cái thanh lọc gan mật. Tại vì mình biết rằng cái đó là cái quan trọng nhất mà người ta bị ngày nay. Bởi vì cái y học Đông phương thì còn chữa trị, còn y học Tây phương bây giờ hỡi bị tắc nghẽn là người ta cắt, người ta bỏ mất. Thành ra đó là cái trước tiên là mình phát triển cái đó, rồi sau đến mà mình thấy cái tình trạng ung thư càng ngày càng gia tăng thì mình mới bắt đầu sử dụng tất cả những cái loại rau củ để nó đi vào từng cái hệ thống một. Thành ra lúc đó mình mới chế tiếp thêm là tất cả các loại rau củ. Chứ còn ngày xưa những cái khóa đầu tiên thì mình chỉ đi trên cái phương pháp căn bản, thành ra mình không có cho sử dụng các loại rau củ là như vậy. Rồi sau này thì mình mới thấy cái tình trạng ung thư nó gia tăng thì mình mới bắt đầu nghiên cứu các loại rau củ để mình bỏ vào để cùng một lúc mình làm nhiều việc luôn. En fait, c'est une synthèse de plusieurs méthodes que, après plusieurs sessions de purification simple, mais l'observation des pathologies actuelles et après l'observation de l'utilisation des méthodes rationnelles, c'est-à-dire des opérations, c'est-à-dire qu'ici en Occident, quand il y a un blocage au niveau des organes, on l'enlève. Par une opération, une opération chirurgicale, on enlève l'organe. Donc, j'ai fait une synthèse de plusieurs méthodes, des méthodes qui n'utilisent pas les opérations chirurgicales, des méthodes préventives aux pathologies. Et bien sûr, je pense que le maître n'a pas encore parlé du côté spiritualité qu'il a mis dans la session, qu'il a mis au point pour la session. Donc après plusieurs années d'études et plusieurs années d'observation et de recherche, j'ai synthétisé plusieurs méthodes pour avoir cette méthode-là. Tất cả những cái nguyên tắc này, tất cả những cái phương pháp này đều dựa trên cái nguyên tắc của Phật giáo, đều dựa trên cái nguyên tắc, đều dựa trên cái triết lý của Phật giáo là căn bản, là từ 4 yếu tố căn bản mà mình thường gọi là tứ đại, đất nước gió lửa. Rồi mình đi đến cái sự nuôi dưỡng, Đức Phật đã dạy là 4 loại thức ăn. Rồi từ đó mình đưa đến cái Đức Phật dạy quán cái thân của mình, nó gồm có 2 phần, phần thể chất và phần phi thể chất, phần thể chất và phần phi thể chất. Và cũng từ đó thì Đức Phật mới dạy ra cái kinh là tứ niệm xứ, quán thân, quán thọ, quán tâm và quán pháp. Thì tất cả những cái triết lý này được căn bản dựa trên cái lời dạy của Đức Phật. Donc cette méthode
elle est basée sur la philosophie bouddhiste. Bouddha nous a enseigné les 4 éléments qui constituent l'univers entier. Il a enseigné aussi dans les 4 éléments que nous avons vus précédemment, les solides, les liquides, les gaz et l'énergie cosmique. Et il nous a aussi enseigné les 4 corps, les 4 sortes d'aliments, les aliments au sens strict du terme, les aliments qui passent par la bouche. Après, il y a aussi les aliments qui sont procurés par les organes sensoriels, nous l'avons vu aussi. Il y a les aliments qui sont procurés par notre mental et les aliments qui sont procurés par notre spiritualité. Voilà, et à partir de cette base-là, Bouddha nous a enseigné sur la méditation sur les 4 là c'est mais c'est ça. Non, ça c'est plus haut encore, c'est-à-dire la méditation sur notre corps matériel, sur la forme et la matière, et la méditation sur les sensations sur les sensations plaisantes ou déplaisantes ou neutres qui naissent du contact des organes sensoriels avec les objets correspondants. La méditation sur les perceptions, c'est encore plus difficile, je ne saurais pas vous expliquer, mais les perceptions sont de 6 catégories qui sont en relation avec les 6 sensations et les 6 organes sensoriels. Il y a 5 organes sensoriels et un organe mental. Donc il y en a 6 organes en tout. Et donc méditation sur ces 6 organes, méditation sur les sensations qui sont en contact, lorsque les organes sont en contact avec les objets correspondants, la vue avec les formes, les couleurs, les oreilles avec les sons, le nez avec les odorats, etc. Et la méditation sur les perceptions, et la méditation sur les formations mentales, c'est très compliqué, je n'y comprends rien. Et la formation, non, mais il faut traduire sur tứ niệm xứ, parce que les gens ils vont dire qu'est-ce que c'est tứ niệm xứ. Thầy có nói tứ niệm xứ. Tứ niệm xứ đây nó là four fundamental foundation đó, tức là cái thân của mình, cái thân của mình thì mình phải quán cái thân, cái cảm thọ, cái tâm hành của mình và tất cả các cái pháp trong thân cũng như là trong cái pháp trong vũ trụ. Et donc là, en dernier lieu, oui mais si les gens ils nous demandent tứ niệm xứ c'est quoi? Si on veut, bon je finis, la méditation sur notre conscience. Voilà. Donc si vous voulez le détail, vous poserez des questions à Thầy. Donc satisfait de la réponse? J'ai une question. Certains nutritionnistes suggèrent de manger les fruits non pas en repas, mais à 17h seul pour une meilleure digestion. Qu'en pensez-vous? Có nhiều người nutritionist là chỉ cách ăn đó, họ nói nên ăn trái cây một mình, ăn riêng mà lúc 5 giờ chiều một mình nó để nhưng mà người ta nói ra đây 17 giờ cho nên để mà tiêu dễ hơn. Thầy nghĩ sao? Cái phần đầu thì đúng mà phần sau thì không đúng. Tức là như chúng ta đã học rồi, tức là trái cây nó là một cái nhóm, trái cây nó là một cái nhóm riêng biệt,
Thì cũng vậy thôi, tức là nó giống như cái căn bản là từ cái thực vật này nó sản sinh ra 3 cái chất liệu căn bản để nuôi dưỡng mình, tức là chất bột, chất đạm và chất béo. Thì cũng tương tự như vậy, trong cái thực vật này nó sản xuất ra cho mình cái củ, cái trái, thì trong cái trái này á, mình cũng chia ra làm 3 nhóm, tức là cái nhóm ngọt, nhóm trung tính và nhóm axit. Đó, thì cho dù nó thuộc nhóm nào, thì cái cách sử dụng trái cây tốt nhất phải là riêng lẻ một mình chính nó lúc bụng đói. En fait, les fruits font partie de cette catégorie particulière d'aliments, c'est-à-dire le règne végétal. Dans le règne végétal, il y a les fruits, il y a les légumes et il y a les tubercules. Et les fruits, dans ce groupe, il y a des fruits qui donnent qui sont plus riches en saveurs acides, d'autres en glucides. La neutre. Il y a des fruits qui sont neutres, il y a des fruits qui sont acides et il y a des fruits qui sont sucrés. Thì nói chung tất cả các loại trái cây đó mình nên sử dụng lúc bụng đói hay là riêng rẽ, đừng có sử dụng cái thức ăn là tốt nhất. Donc effectivement, quand on consomme que les fruits, il vaut mieux consommer les fruits en dehors des repas, c'est-à-dire quand on a le tube digestif vide. Thì như mình nói hôm trước, tức là tất cả những cái trái cây thì nó có chứa cái hàm lượng vitamin và lượng đường rất là nhiều. Hay là bên cạnh đó thì nó còn có những cái gọi là những cái hoạt chất tự nhiên, tức là những cái tinh dầu, những cái hương vị, những cái màu sắc. Thì những cái thứ đó là những cái thứ nó rất là sensitive, tức là nó rất là nhạy, nó rất là nhạy với ánh sáng, với nhiệt độ, với oxy, với hơi nước, vân vân. En fait, les fruits, la plupart des fruits sont très sucrés et ont beaucoup de vitamines, ainsi qu'un très grand nombre de substances très spécifiques pour leur donner une couleur, pour leur donner un parfum, et pour leur donner aussi des huiles et des huiles essentielles aussi. Donc les fruits renferment un très très grand nombre de substances très sensibles à la lumière. Vì lý do đó cho nên chúng ta khi mà chúng ta ăn nó lúc bụng đói á, thì nó sẽ không bị một cái thực phẩm nào trong bao tử ngăn cản hết, thành ra nó sẽ được chuyển hóa và hấp thu rất nhanh trong cái tình trạng còn tốt nhất. Si nous consommons les fruits quand le tube digestif est vide, le fruit n'est pas entravé, la transformation des fruits ne sont pas entravés par d'autres substances, ne sont pas mélangés à d'autres substances, d'où une absorption optimale des substances dans le fruit. Et optimale et rapide qui se trouve dans le fruit. Tuy nhiên nếu mà dùng buổi chiều thì nó không có đúng. Lý do tại sao? Tại vì tất cả hầu hết trái cây á, là nó nằm ở trên, thành ra nó sẽ âm hơn là những loại rau củ nó nằm dưới đất, nó sẽ dương. Và chúng ta nhớ ban ngày là giờ dương, ban ngày là giờ dương, thành ra mình có thể sử dụng những loại trái cây là âm được để nó quân bình trở lại. Còn buổi chiều trở đi là giờ âm thì mình phải sử dụng những thứ dương, tức là mình sử dụng rau củ hay là các cái loại hạt, chứ mình không nên sử dụng trái cây, đặc biệt là vào mùa thu và mùa đông. Tout à l'heure j'avais dit que la première recommandation est juste et non pas la deuxième.
Pourquoi? Parce que, en fait, les fruits sont en hauteur dans les arbres. Et les fruits qui sont en hauteur captent de l'énergie yin de la nature. Donc les fruits sont déjà yin en eux-mêmes. Si nous les consommons dans l'après-midi, si nous consommons dans le matin, ça va équilibrer puisque dans le matin, l'énergie est yang. Alors que si nous les consommons dans l'après-midi, ou si nous les consommons en automne ou en hiver, où tout est yin, ça ne fait que renforcer le yin dans notre corps. Il a dit aussi par opposition aux fruits qui étaient yin, que les légumes qui poussaient dans le sol étaient yang, et que eux, on pouvait les consommer le soir, pendant la partie de la journée qui était les tubercules. On pouvait les consommer le soir, qui était la période yin de la journée. Thành ra đó là cái nguyên tắc chung. Do vậy thì cũng có một số những loại trái cây mà chúng ta có thể sử dụng buổi chiều được, tức là những loại trái cây dương hay là những loại trái cây có chất béo, chẳng hạn như chúng ta có thể sử dụng trái lựu, chúng ta có thể sử dụng trái sabuche, trái hồng hay là trái bơ buổi chiều được. Mais il y a des exceptions, bien sûr. Il y a des fruits qui possèdent beaucoup de lipides. Ces fruits-là, beaucoup de lipides, donc beaucoup de yang. Donc on peut les consommer le soir ou l'après-midi parce qu'ils équilibrent, ils neutralisent le yin, l'énergie yin de la nature. Pourquoi on est souillé par ses habitudes alimentaires? Pourquoi quand on est souillé par des habitudes alimentaires trop riches, alors les aliments simples sont moins bien absorbés? On s'arrête là. Tại sao khi mình có thói quen ăn nhiều quá với những cái thức ăn không đúng, quá nhiều năng lượng ha, thì những cái thức ăn mà giản dị mình cảm thấy là nó cũng khó được hấp thu. Thật ra thì cái này như mình nói là tại vì cái thói quen thôi nha. Tức là cái thói quen bởi vì mình từ cái nhìn cái thân của mình tưởng cái thân vật lý của mình là quan trọng. Thành ra mình nghĩ là mình chỉ cần cung cấp cái nào calorie càng nhiều bao nhiêu thì nó sẽ hoạt động mạnh mẽ bấy nhiêu. Cái chất càng có calorie, chất béo, chất đạm nhiều bao nhiêu thì nó xây dựng cái cơ cấu hạ tầng này vững chắc bấy nhiêu. Thành từ đó nó tạo nên một cái thói quen về tâm lý là thứ nhất. Và cái thứ hai nữa là nó đã được hấp thụ sẵn trong người rồi. Do vậy nó sẽ theo cái lực hấp dẫn. Khi mình ăn những cái món đó thì nó sẽ đi vào theo cái đó, thì nó không hấp thụ những cái khác. C'est parce que on a une habitude alimentaire des produits riches, donc on digère mieux. On a l'habitude de porter de l'importance au corps physique et on a pour habitude aussi de penser à accumuler un maximum de calories et c'est aussi du coup une habitude mentale. De plus, il y a la loi de l'attraction qui fait que plus on a d'aliments riches dans l'estomac, plus
on attire plus on en veut. Và cũng bởi vì mình đã nói hôm trước, tức là khi mà mình đã có một cái nhận thức sai lầm như vậy rồi á, thì mình cái cách ăn của mình cũng sai lầm, tức là mình không có nhai kỹ ra. Khi mình không có nhai kỹ thì cái thực phẩm nó sẽ không có giải phóng ra tất cả những cái hương vị, những cái chất liệu, và lúc đó thì để kích thích những cái vị giác của mình thì mình phải sử dụng gia vị đó. Và càng sử dụng gia vị nhiều bao nhiêu thì nó càng che lấp. Cái thứ hai nữa là những cái chất liệu thật thì nó không có để bao giờ để bên ngoài cả, nó cất bên trong, thành nó đòi hỏi mình phải nhai kỹ nó mới giải phóng ra, thấy không? Thành ra nếu mình ăn sơ sơ thì bên ngoài nó không có gì hấp dẫn hết, còn cái đồ kia là đồ giả, thành ra nó phải trưng bày ra bên ngoài và mình bị cám dỗ ngay từ bên ngoài, thành ra cái thịt hay cái đồ mỡ rồi chiên rồi gia vị nó hấp dẫn mình bên ngoài, thấy không? Cũng giống như mình có đồ giả mình trưng bày ra, còn có đồ thiệt mình ra mình cất giấu ở trong đó. Qui correspond aussi à notre vision erronée de l'alimentation et qui fait que on mange aussi plus rapidement et qu'on mastique de manière moins rigoureuse. De plus, les goûts des aliments qu'on mange sont des aliments riches, ont beaucoup plus de goût. Et en plus, on rajoute des épices qui cachent quelque chose, qui masquent les vraies choses, les choses simples. Et or, les nutriments des aliments vrais se cachent à l'intérieur de l'aliment, et donc il faut le mastiquer longtemps pour en dévoiler les saveurs. Et donc les aliments de l'alimentation riche, eux, ont des fausses saveurs superficielles et rapides à absorber. Et comme on a l'habitude de les mastiquer rapidement, on perd l'habitude de mastiquer longtemps pour dévoiler les vraies valeurs des aliments simples. Thành ra đừng bị cám dỗ. Cái nào mà càng đồ giả bao nhiêu là càng bị lừa bấy nhiêu, càng bị dụ bấy nhiêu, càng quảng cáo nhiều bấy nhiêu, còn đồ thiệt không cần quảng cáo. Les choses fausses n'ont pas besoin. N'ont pas besoin parce qu'ils nous tentent déjà. Et les choses simples, comme ils ne dévoilent pas leurs bijoux, on est parti à eux, donc il faut les publicité. Rectification. En fait, elle avait dit que les objets qui sont faux ont besoin d'être embellis de publicité, en fait, mais d'être embellis, d'être couverts d'épices, de couleurs, tout est faux, tout est artifice, quoi. Alors que les aliments simples, c'est l'authenticité, et donc n'a absolument pas besoin d'être enrobé par les épices, par les sauces, par ceci, cela. En fait, ils n'ont pas besoin de complications. C'est ça, hein? Et bien sûr, comme ils sont authentiques, ils se cachent à l'intérieur. Et ils ont besoin d'être mastiqués pour libérer leur beauté, leur parfum et leur saveur. Une autre question. Pourquoi le nombre de fois d'évacuation est plus important et pas la quantité à la fois? Tại sao cái số lần đi cầu lại quan trọng hơn là cái lượng khi mình đi? Thật ra thì cái số hay cái lượng cũng quan trọng, nhưng mà cái số lần nó quan trọng ở chỗ nào, tức là nó mở ra được. Khi nó mở ra được thì nó làm cho mình thông, nó sẽ không có bị cái áp lực nó dội ngược trở lại, thấy không? Còn khi mà nó đã thông ra rồi đó, thì nếu nó có nhiều nó ra nhiều, nó có ít nó ra ít. Còn khi mà nó đã bị bí lại rồi đó,
thì ít nó cũng không ra, đã đành rồi, mà nhiều nó cũng không ra được đó. Thành ra trước hết là mình phải cần quan trọng cái số lần để nó mở cửa ra, mà cũng tập mở, từ cái mở nó ra thì mình mới tập mở cái tâm thức của mình, mở cái nhận thức của mình ra. Le nombre de fois est plus important. Le nombre de fois est plus important parce que c'est le nombre de fois où on va ouvrir et évacuer. Et donc, si on évacue souvent, qu'on est beaucoup ou peu à évacuer, on évacuera. Alors que si on n'évacue pas souvent, ça veut dire qu'on va potentiellement stocker les choses et que potentiellement elles peuvent avoir le risque de remonter aussi, d'après ce que j'ai compris. Et il y a une autre chose aussi, c'est que le nombre de fois qu'on ouvre, ça veut dire il y a une autre dimension. C'est on apprend à ouvrir son esprit. Pouvez-vous donner un numéro thérapeutique pour le foie et pour la ménopause? Thầy có thể cho cái số điện niệm cho gan và khi mình mãn kinh. Cho cái người mà bị mãn kinh đó là mình sẽ niệm cái số 16 đó. Pour la ménopause, c'est le numéro 16. 16. C'est 640 640 640 20. Rồi cho cái gan đó. Pour le foie. Cho cái gan là mình niệm cái số 12. Le 12. Cái là làm nó 8040. 82040. Oui, avec un point entre le 0 et le 4. Rồi, xong nha. Est-ce que les produits surgelés sont bons? Est-ce que những cái đồ mà đông lạnh đó có tốt không? Không. Thứ nhất là chết, cái thứ hai là âm, nó đã chết là còn cực âm, tức là chẳng hạn như đồ đóng gói, đóng hộp đó, thấy không? Tức là nó chết nhưng mà nó còn dương. Còn cái đồ đông lạnh đó, tức là tùy, tức là trừ một vài cái loại, tức là chẳng hạn như trái cây. Trái cây thì khi mà mình lấy ra liền, mình đông lạnh liền ngay lập tức đó, thì nó còn được. Đó, thế còn là chẳng hạn như thịt cá hay những cái thứ khác, tức là thứ đồ protein đó, đồ protein là chất béo thì không được. Đó tức là một số những loại trái cây mà nó trái mùa thì mình đông lạnh liền ngay lập tức thì mình còn giữ được nó mà cũng không để quá lâu. Được. Les produits surgelés, il y a deux problèmes, c'est que ce sont des produits morts et froids. Contrairement aux conserves qui sont bien des produits morts mais pas froids. Et il y a aussi une différence entre les animaux, les protéines, enfin les animaux morts et froids et les légumes qui sont eux vivants au moment où on les congèle. Et en plus, il y a certains fruits
Si on les congèle très frais, tout de suite, elles gardent encore quelque chose, mais il ne faut pas les garder longtemps, sauf les fruits. Rồi thôi mình nghỉ giải lao ở đây. Chúng ta nghỉ khoảng chừng 10 phút thôi, mình tập trung lại để mình ngồi mình thanh lọc tâm. Rồi sau đó thì chúng ta sử dụng cái hỗn hợp dầu tối hôm nay. Cảm ơn đại chúng. On va faire une pause de 10 minutes et ensuite on va purifier notre âme en faisant la méditation.